Đại chúng thân mến, trước khi chúng ta bước vào bài pháp 21, ngày hành trì kinh Địa Tạng, kết quả không ngờ, tôi muốn mời tất cả cùng dừng lại một hơi thở để cảm nhận rõ ràng nhịp đập của chính mình. Bởi ngay giây phút này, có thể đại chúng không biết rằng chỉ một quyết định nhỏ, ngồi xuống, lắng nghe và mở lòng cũng có thể thay đổi cả một đoạn đời phía trước. Có những người đã tìm đến kinh Địa Tạng trong nỗi đau, có người đến vì bế tắc, có người đến chỉ vì một lời giới thiệu tình cờ. Nhưng rồi ai cũng ngỡ ngàng khi nhận ra rằng điều chuyển hóa mạnh mẽ nhất không nằm ở thần lực bên ngoài, mà nằm trong chính trái tim mình. Nếu ngay lúc này, trong lòng đại chúng có chút gì đó muốn buông xuống, muốn chữa lành, muốn tìm một lối đi mới, thì tôi xin mời quý vị hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để đồng hành cùng nhau trên hành trình chuyển hóa này. Bài pháp hôm nay không chỉ là lời giảng, mà là một cánh cửa để đại chúng bước vào 21 ngày mở ra điều không ngờ. Nơi mỗi câu kinh trở thành một ánh sáng soi rọi tâm, mỗi hơi thở trở thành một bước quay về với chính mình. Bây giờ, chúng ta cùng bắt đầu. Phần 1. Sự kiên trì mỗi ngày mở ra chuyển hóa sâu sắc. Đại chúng thân mến, khi bước chân vào hành trình 21 ngày tụng kinh Địa Tạng, tôi muốn ngay từ đầu nhấn mạnh một điều cực kỳ quan trọng, sức mạnh của sự kiên trì. Hành trì không phải là việc ta tụng một lúc nhiều câu kinh hay đọc nhanh để hoàn tất trách nhiệm. Hành trì là việc ta quay về từng hơi thở, từng câu chữ, từng nhịp trái tim để kết nối với năng lượng từ bi và trí tuệ của Địa Tạng Vương. Mỗi ngày, khi ta ngồi xuống, chắp tay trước kinh và tụng từng câu, từng chữ, đó là mỗi lần ta gieo vào tâm mình một hạt giống an tịnh, một hạt giống chuyển hóa. Hạt giống ấy ban đầu nhỏ bé, mong manh, nhưng nếu được tưới tẩm bằng sự kiên trì, nó sẽ nảy mầm lớn lên, lan tỏa khắp tâm và mở ra những tầng chuyển hóa sâu sắc mà trước đây ta chưa từng cảm nhận. Đại chúng ơi, nhiều người tưởng rằng một ngày tụng kinh chỉ là một việc nhỏ, một hành động hời hợt, nhưng tôi khẳng định không có gì nhỏ trong tu tập. Mỗi lần kiên trì, tâm ta ghi nhớ, cơ thể ta ghi nhớ, và chính những hạt giống thiện lành ấy âm thầm thay đổi từng phần trong con người ta. Ngay cả khi chúng ta cảm thấy không có gì xảy ra, đừng vội thất vọng, như mưa nhẹ rơi trên đất khô, ban đầu không nhìn thấy dòng nước chảy, nhưng theo thời gian, đất thấm ướt, cây cỏ nảy mầm, dòng suối bắt đầu hình thành. Trong suốt 21 ngày, nếu đại chúng duy trì từng hơi thở tỉnh thức, từng câu kinh chân thành, ta sẽ nhận thấy lòng nhẹ nhàng hơn, lo lắng giảm dần, lời nói trở nên dịu dàng, suy nghĩ sáng tỏ hơn và nghiệp cũ bắt đầu mềm đi. Tôi từng gặp nhiều người chia sẻ rằng trong ngày đầu tiên họ tụng kinh, tâm còn bồn chồn hay sao nhãng. Nhưng chỉ vài ngày tiếp theo, họ nhận ra một sự khác biệt tinh tế, cảm giác nhẹ lòng, an tịnh, một sự bình an âm thầm len lỏi vào từng hành động, từng suy nghĩ. Và khi bước đến ngày thứ 21, những người này kể rằng họ không chỉ thấy tâm mình khác, mà cả thế giới xung quanh dường như cũng khác đi. Những hiểu lầm trong gia đình dịu lại, những rắc rối nơi công việc trở nên sáng sủa hơn, và ngay cả bản thân họ cũng bớt khắt khe, bớt lo âu vô cớ, và sống chậm lại để cảm nhận từng phút giây quý giá. Sự kiên trì không chỉ là thói quen, nó là nền tảng để tâm trở nên bền vững. Khi hạt giống an tịnh được nuôi dưỡng mỗi ngày, ta sẽ nhận ra một chân lý, chuyển hóa không phải đến từ phép màu bên ngoài, mà từ nội lực bên trong, từ từng hơi thở, từng câu kinh, từng phút giây ta giữ tâm tỉnh thức. Những người hành trì đều thấy rõ rằng, khi kiên trì, năng lượng tích cực dần chiếm lĩnh tâm, những thói quen xấu, những sân hận, những lo âu vô ích dần tan biến. Và điều kỳ diệu nhất là, khi nội tâm thay đổi, thế giới bên ngoài cũng tự điều chỉnh theo, như một gương soi phản chiếu mọi gì chúng ta đã gieo trong tâm. Đại chúng ơi, nếu ngay lúc này quý vị cảm thấy sự rung động trong tâm, thấy hạt giống an tịnh bắt đầu nảy mầm, tôi xin mời đại chúng nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Đây không chỉ là một hành động ủng hộ, mà còn là một nhân duyên để quý vị duy trì hành trình 21 ngày chuyển hóa sâu sắc này. Để mỗi ngày ta đều trở về với bản thân, gieo hạt thiện lành và nhận ra rằng mỗi phút giây tụng kinh đều quý giá như chính cuộc đời này. Hãy để nhân duyên hôm nay trở thành bước chân đầu tiên trên con đường bình an, từ bi và trí tuệ mà chúng ta đang cùng nhau đi. Đại chúng thân mến, chúng ta cùng bước vào phần 2, công đức tụng kinh giúp tịnh hóa ba nghiệp. Một phần then chốt mà mỗi bước tụng kinh trong 21 ngày sẽ dạy chúng ta thấy rõ sự biến chuyển tinh tế trong thân, khẩu và ý. Khi đại chúng ngồi xuống, chắp tay trước kinh và tụng từng câu từng chữ, điều đầu tiên xảy ra không phải là phép màu bên ngoài,
mà là sự thanh lọc âm thầm nơi thân. Thân là phương tiện đầu tiên mà chúng ta tiếp xúc với thế giới, và mỗi hành động, mỗi cử chỉ đều in dấu trên dòng nghiệp. Khi hành trì đều đặn, đại chúng sẽ nhận thấy dần dần những cử chỉ nóng nảy, những hành động vô ý khiến người khác tổn thương tự nhiên giảm đi. Những hành vi xấu đã trở thành thói quen này được thay thế bằng sự cẩn trọng và tỉnh thức. Thân không còn là nơi tạo nghiệp bất thiện mà trở thành cánh cửa mở ra bình an. Đây là chuyển hóa sâu sắc mà nhiều người chỉ nhận ra sau vài ngày đều đặn tụng kinh. Hành động hàng ngày nhẹ nhàng hơn, từ bước chân, lời chào đến việc cầm nắm, di chuyển đều mang theo sự tỉnh giác, sự dịu dàng và hạt giống thiện lành. Tiếp theo, công đức tụng kinh soi chiếu nơi khẩu. Lời nói là sức mạnh vô hình, có thể xây dựng hay phá vỡ, tạo nhân thiện hay ác. Khi ta tụng kinh Địa Tạng, từng câu chữ khắc sâu trong tâm thức như nhắc nhở, lời nói không chỉ là âm thanh, mà là ánh sáng hay bóng tối mà ta gieo vào thế giới. Đại chúng sẽ nhận ra rằng, từng lời tổn hại trước đây, từng câu nói thiếu suy nghĩ, từng lời oán trách, này bỗng trở nên sáng hơn, chân thật hơn. Nhiều người sau khi hành trì vài ngày kể rằng họ bỗng nhiên biết kiềm chế, biết lắng nghe, và những lời họ nói ra đều dịu dàng hơn, thậm chí trước những tình huống căng thẳng, họ không còn vội vàng nóng giận. Khi khẩu tịnh hóa, mọi mối quan hệ xung quanh dần dịu lại, hiểu lầm giảm bớt, sự hòa hợp xuất hiện, và chính đại chúng cảm thấy tâm mình nhẹ nhàng như vừa tháo bỏ một gánh nặng lâu năm. Cuối cùng, tụng kinh tịnh hóa nơi ý, nơi sâu thẳm nhất trong tâm. Ý là nguồn gốc mọi hành động, mọi lời nói. Khi ý thanh tịnh, thân và khẩu cũng theo đó mà được thanh tịnh. Trong suốt 21 ngày hành trì, đại chúng sẽ dần nhận ra các sân hận, lo âu, sợ hãi, ganh ghét, so đo, dần tan biến, nhường chỗ cho sự bình an, trí tuệ và từ bi. Ý thanh tịnh đồng nghĩa với việc ta không còn bị chi phối bởi những cảm xúc tiêu cực vô cớ, biết chọn điều thiện trước khi nghĩ đến công đức, biết tránh điều ác trước khi hành động. Khi ý tịnh hóa, tâm thức trở nên sáng, nội lực bên trong mạnh lên, và mọi tình huống xảy ra trong đời sống đều được ta nhìn bằng ánh sáng tỉnh thức, không còn vướng vào bực bội hay hờn giận. Đại chúng thân mến, một điều kỳ diệu xảy ra khi ba nghiệp, thân, khẩu, ý được tịnh hóa cùng lúc. Tâm tự nhiên mở ra, năng lượng tích cực lan tỏa khắp đời sống, và những phiền não bấy lâu nay như sương mù tan đi trước ánh sáng mặt trời. Khi thân, khẩu, ý đồng lòng, đại chúng sẽ thấy hiệu quả của một ngày tụng kinh, hiệu quả của tuần này, và kỳ diệu hơn là hiệu quả dồn tích sau 21 ngày hành trì. Công đức tụng kinh không phải là thứ bên ngoài ban cho, mà chính là năng lực tự làm sạch, tự chuyển hóa, tự trưởng thành của chính bản thân mỗi người. Và nếu quý vị cảm nhận được năng lượng tịnh hóa này đang len lỏi vào từng hơi thở, từng suy nghĩ, từng cử chỉ, tôi xin mời đại chúng nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi ngày chúng ta được nhắc nhở về sự tịnh hóa ba nghiệp. Tiếp tục đồng hành trên hành trình 21 ngày chuyển hóa sâu sắc này để thân, khẩu, ý luôn hòa điệu, để tâm luôn an nhiên và sáng tỏ. Đại chúng thân mến, chúng ta cùng bước tiếp vào phần 3, hành trì chân thành thì cảm ứng dễ xuất hiện. Một phần quan trọng giúp mỗi chúng ta hiểu rõ rằng không phải chỉ tụng kinh đơn thuần, mà chính sự chân thành trong từng hơi thở, từng câu kinh, từng phút giây, chú tâm sẽ tạo ra những cảm ứng nhiệm màu trong đời sống. Khi đại chúng ngồi trước kinh, chắp tay, lòng hướng về Địa Tạng Vương, hãy nhận ra rằng từng câu kinh, từng âm điệu vang lên không chỉ là âm thanh, mà là dòng năng lượng tinh khiết len lỏi vào tâm thức. Khi tụng với sự chân thành, ta bắt đầu cảm nhận sự nhẹ nhàng lan tỏa từ nơi trán, qua tim, xuống từng đầu ngón tay và lan khắp thân thể. Một cảm giác bình an âm thầm xuất hiện, khiến mọi căng thẳng, mọi bực bội, mọi phiền muộn tích tụ từ lâu dần tan biến. Nhiều người kể rằng, chỉ sau vài ngày, họ ngủ ngon hơn, không còn trằn trọc với những chuyện vô cớ, lòng bớt lo âu, và khi gặp những chuyện khó, họ biết kiên nhẫn và bình tĩnh hơn. Đây chính là cảm ứng nhiệm màu xuất hiện, không phải do phép lạ từ bên ngoài, mà là kết quả của tâm chân thành, của từng hơi thở tỉnh thức, của mỗi câu kinh được tụng ra bằng trái tim, chứ không phải bằng lý trí trống rỗng. Điều đặc biệt là hành trì chân thành còn mở ra những thuận duyên bất ngờ trong cuộc sống. Nhiều đại chúng chia sẻ rằng, khi tụng kinh với lòng chân thành, những hiểu lầm trong gia đình tự nhiên hóa giải, những mối quan hệ căng thẳng dịu lại, và đôi khi công việc tưởng bế tắc bỗng trôi chảy nhẹ nhàng. Không phải vì Địa Tạng ban cho điều gì, mà vì chính tâm của chúng ta thay đổi, năng lượng từ bi và trí tuệ lan tỏa, khiến môi trường xung quanh phản chiếu sự hòa hợp. Mỗi câu kinh,
Mỗi lời nguyện là một viên gạch đặt nền móng cho sự kết nối sâu sắc với đời sống, nơi mà lòng chân thành của ta tạo ra sự thay đổi thật sự, bền vững và sâu sắc. Hành trì chân thành còn dạy ta một điều quan trọng, không phải ai cũng cảm nhận được ngay sự chuyển hóa, nhưng nếu kiên trì, cảm ứng sẽ xuất hiện theo cách riêng của từng người. Có người cảm thấy an nhiên trong giây lát, có người cảm nhận sự thanh thản dần dần, nhưng tất cả đều giống như nước thấm vào đất khô, không thấy ngay, nhưng chắc chắn sẽ thấm sâu, nuôi dưỡng tâm thức. Khi tâm chân thành, giây phút tụng kinh trở nên thiêng liêng, và trong từng phút giây ấy, đại chúng đang tạo ra nhân duyên cho sự an lành, cho sự thay đổi từ sâu thẳm bên trong. Một bí mật mà ít người nhận ra là hành trì chân thành còn giúp ta gặp chính mình. Khi tâm không bị phân tán, không bị lo lắng chi phối, ta sẽ cảm nhận những gì ẩn sâu trong nội tâm, những hối tiếc, những niềm đau, những điều chưa làm được. Tất cả những điều ấy khi được ánh sáng từ bi của Địa Tạng chạm tới sẽ dần được soi sáng, thanh tịnh và chuyển hóa. Đây là trải nghiệm kỳ diệu, là cảm ứng mà chỉ sự chân thành mới đem lại. Khi ta tụng kinh không chỉ vì kết quả, mà vì từng câu chữ được phát ra từ trái tim, đó là lúc cảm ứng xuất hiện rõ rệt, nhẹ nhàng mà mạnh mẽ, âm thầm mà bền lâu. Đại chúng ơi, nếu ngay lúc này, trong lòng quý vị đã cảm nhận được chút rung động, chút nhẹ nhàng lan tỏa, thì tôi xin mời đại chúng nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để tiếp tục nhận được những bài pháp, những hướng dẫn, những nhắc nhở mỗi ngày giúp nuôi dưỡng sự chân thành để cảm ứng nhiệm màu xuất hiện nhiều hơn, sâu hơn trong từng phút giây hành trì. Mỗi lần nhấn đăng ký là một viên gạch xây dựng nền tảng an lạc và trí tuệ để chúng ta cùng nhau đi trọn hành trình 21 ngày, từng bước tiến gần hơn đến tâm sáng, đời sáng. Đại chúng thân mến, chúng ta cùng bước sang phần 4, chuyển nghiệp là chuyện từ bên trong trước tiên. Phần pháp mà tôi muốn nhấn mạnh rằng mọi chuyển hóa, mọi hạnh phúc, mọi an nhiên không đến từ bên ngoài mà đều bắt đầu từ chính nội tâm của mỗi chúng ta. Nhiều người trong chúng ta thường nghĩ rằng chuyển nghiệp, tránh nghiệp xấu hay đạt được may mắn là nhờ vào những điều bên ngoài, cầu xin, cúng dường, làm việc thiện hay nhờ người khác giúp đỡ. Nhưng Địa Tạng Vương dạy rằng tất cả những việc đó chỉ là phần phụ trợ, còn điều quan trọng nhất là tự rửa sạch những điều làm tâm mình nặng nề từ bên trong. Một ngày hành trì, một câu kinh, một hơi thở tỉnh thức là cơ hội để đại chúng quan sát, nhận diện và chuyển hóa những phiền não âm thầm đang chi phối thân tâm. Khi nội tâm đổi khác, thế giới bên ngoài sẽ tự điều chỉnh theo. Đây là chân lý sâu sắc mà người hành trì lâu dài đều cảm nhận rõ ràng. Sự thay đổi nội tâm dẫn đến thay đổi toàn diện cuộc sống và không có ngoại cảnh nào có thể tác động nếu tâm chưa chuyển. Chúng ta hãy nhìn lại chính mình. Khi sân hận, lo âu hay ganh ghét khởi lên, ta thường trách hoàn cảnh, trách người khác. Nhưng nếu nhìn sâu vào nội tâm, ta sẽ thấy những phản ứng đó bắt nguồn từ những vết thương chưa lành, từ thói quen, từ những oán hờn âm thầm tích tụ lâu ngày. Khi hành trì kinh Địa Tạng với lòng chân thành, từng câu kinh, từng lời nguyện, từng hơi thở là một nhịp thanh tẩy. Phiền não bắt đầu tan dần, tâm được rèn luyện và từ sâu thẳm, một năng lượng từ bi, bình an nảy mầm. Một ví dụ cụ thể, khi đối diện mâu thuẫn trong gia đình, người chưa hành trì thường vội giận, trách móc hay buồn bã. Nhưng khi nội tâm đã được chuyển hóa, ta nhìn vấn đề bằng con mắt tỉnh thức, thấy rõ mọi người đều là chúng sinh đang khổ, đều cần yêu thương và chính mình cũng cần được từ bi. Hành động khi ấy không còn là phản ứng tự nhiên theo cảm xúc cũ, mà là hành động từ trí tuệ và lòng từ bi. Thế giới ngoài đời bỗng nhiên trở nên nhẹ nhàng, dịu dàng, mọi mâu thuẫn dần được hóa giải và tâm ta an nhiên, tự tại. Đại chúng ơi, chuyển nghiệp từ bên trong trước tiên còn nghĩa là chúng ta không tụng kinh chỉ để xin may mắn hay trục trừ điều xui rủi. Mỗi câu kinh, mỗi phút tụng là mỗi lần ta nhìn thẳng vào tâm mình, soi dọi những góc tối, rèn luyện từng suy nghĩ, từng lời nói, từng hành động. Khi tâm chân thành thay đổi, nghiệp xưa trở nên mềm mại, vận mệnh dịu dàng và mọi thuận duyên tự nhiên xuất hiện, không còn lệ thuộc vào mong cầu bên ngoài. Nếu đại chúng cảm nhận được sự rung động, sự thay đổi nhẹ nhàng trong tâm, tôi xin mời đại chúng nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi ngày đều được nhắc nhở, hướng dẫn và đồng hành trên hành trình chuyển hóa nội tâm, gieo nhân từ bi và từng bước thấy đời sống nhẹ nhàng, bình an và đầy trí tuệ. Mỗi lần đăng ký là một nhân duyên để ta tiếp tục nuôi dưỡng tâm sáng, thân an và ý thanh thản. Đại chúng thân mến,
chúng ta cùng tiếp tục với phần 5 đến 21 ngày, giúp mở cánh cửa hiểu sâu về nhân quả. Phần pháp giúp mỗi chúng ta nhận ra rằng mọi hành động, lời nói, suy nghĩ đều có kết quả. Và chính sự kiên trì hành trì kinh Địa Tạng trong 21 ngày sẽ mở ra một cánh cửa mới để thấy rõ mối liên hệ sâu sắc ấy. Trong đời sống, chúng ta thường cảm thấy mọi thứ xảy đến như ngẫu nhiên, vui buồn, thuận nghịch dường như bất định. Nhưng qua từng ngày tụng kinh, từng phút lắng lòng, từng hơi thở tỉnh thức, đại chúng sẽ bắt đầu thấy một trật tự tinh vi nhưng rõ ràng. Lời nói dẫn đến kết quả, hành động tạo ra hậu quả, và tâm ý, gieo nhân thiện hay ác đều phản chiếu lại trong đời sống. Khi hành trì đều đặn, người hành giả sẽ bắt đầu nhận ra sự tương quan giữa hành động, hiện tại và trải nghiệm tương lai, giữa suy nghĩ trong tâm và hiện thực bên ngoài. Một câu chuyện minh họa cho nhân quả, có người trong ngày đầu hành trì vẫn còn nóng nảy với đồng nghiệp và ngay ngày hôm đó xảy ra mâu thuẫn, căng thẳng tăng thêm. Nhưng sau vài ngày, khi họ tụng kinh với tâm chân thành, thấy rõ hành động và lời nói của mình tạo ra phản ứng nơi người khác, họ bắt đầu chỉnh sửa từng lời nói, từng cử chỉ và mối quan hệ căng thẳng đó dần dịu lại. Đó chính là nhân quả, không phải là phép màu bên ngoài, mà là kết quả tự nhiên từ việc thay đổi tâm ý. Trong 21 ngày hành trì, mỗi câu kinh, mỗi hơi thở, mỗi phút tập trung là một bước đi vào sự hiểu biết sâu sắc về nhân quả. Người hành trì sẽ thấy rằng việc làm thiện không chỉ là tạo phước cho tương lai mà còn làm thanh thản tâm mình trong hiện tại. Việc tránh điều ác không chỉ bảo vệ người khác mà còn nuôi dưỡng sự bình an trong bản thân. Nhận thức này không đến ngay lập tức, nhưng khi kiên trì, từng ngày sẽ cảm nhận được sự soi rọi, từng bài học về lời nói, hành động và số phận dần hiện ra, rõ ràng và sống động. Một điểm quan trọng mà nhiều người nhận ra là hiểu về nhân quả không phải để sợ hãi hay tính toán, mà để sống tỉnh thức hơn, sống đúng mực hơn và biết lựa chọn hành vi thiện lành. Khi thấy rõ mối liên hệ giữa lời nói, hành động và số phận, người hành giả sẽ không còn tùy tiện nói lời tổn hại hay làm việc ác, bởi đã hiểu hậu quả sẽ trở lại với mình. Đồng thời, họ cũng biết làm điều thiện, không chỉ vì mong được thưởng phước, mà bởi tâm họ đã nhẹ nhàng, từ bi và tỉnh thức. Đại chúng ơi, trong suốt 21 ngày, cánh cửa nhân quả mở ra từng chút một, soi sáng mọi suy nghĩ, mọi hành động, mọi lời nói. Khi tâm đã được soi rọi, mọi việc dường như trở nên rõ ràng hơn, đâu là thiện, đâu là ác, đâu là điều nên làm, đâu là điều cần tránh. Đây chính là hạt giống trí tuệ mà Địa Tạng Vương gieo trong lòng mỗi người, và chỉ khi kiên trì hành trì, hạt giống đó mới nảy mầm, trưởng thành và kết quả. Nếu đại chúng cảm nhận được ánh sáng nhân quả đang soi rọi tâm mình, tôi xin mời đại chúng nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, để mỗi ngày được nhắc nhở, tiếp tục gieo nhân lành và đồng hành trên con đường hiểu rõ mối liên hệ giữa lời nói, hành động và số phận, để từng bước sống tỉnh thức, từ bi và an nhiên. Đại chúng thân mến, chúng ta tiếp tục với phần 6, nuôi lớn lòng từ và tâm biết ơn. Phần pháp giúp mỗi chúng ta nhận ra rằng trong hành trình 21 ngày hành trì kinh Địa Tạng, sự thay đổi sâu sắc không chỉ đến từ tịnh hóa thân, khẩu, ý hay hiểu về nhân quả, mà còn từ việc nuôi dưỡng lòng từ bi và tâm biết ơn, hai năng lượng quan trọng nhất nuôi sống tâm hồn và tạo ra kết quả kỳ diệu trong đời sống. Mỗi ngày tụng kinh là mỗi ngày chúng ta trở về với bản chất chân thật của mình. Khi ngồi trước kinh, từng câu từng chữ vang lên, đại chúng không chỉ nghe lời kinh mà còn mở lòng ra với tất cả chúng sinh, mở lòng ra với chính bản thân và với đời sống xung quanh. Lòng từ bi không phải là thứ được học từ lý thuyết hay sách vở, mà là sự rung động tự nhiên khi tâm ta kết nối với nỗi khổ, niềm đau và khát khao hạnh phúc nơi mọi chúng sinh. Khi tụng kinh đều đặn, từng phút giây, ta cảm nhận được nỗi đau của người khác như nỗi đau của chính mình và niềm vui của người khác như niềm vui của chính mình. Tâm biết ơn xuất hiện song song với lòng từ bi. Mỗi câu kinh là nhắc nhở rằng không ai cứu mình ngoài chính mình, nhưng ánh sáng của Địa Tạng Vương luôn dẫn đường, soi rọi bước chân. Nhờ đó, đại chúng bắt đầu thấy lòng biết ơn nảy nở một cách tự nhiên, biết ơn cha mẹ, thầy tổ, chúng sinh, những khó khăn trong đời đã dạy bài học, những niềm vui nhỏ nhoi mà trước đây chúng ta thường bỏ qua. Khi biết ơn, ta không còn than phiền, không còn so đo, ganh ghét, mà biết trân trọng từng khoảnh khắc, từng cơ hội để sống đúng với đạo lý và hạnh phúc. Nuôi dưỡng lòng từ và tâm biết ơn còn là cách để tăng trưởng năng lượng tích cực trong tâm, khiến mọi việc thiện tự khởi, mọi lời nói dịu dàng hơn, mọi hành động nhẹ nhàng hơn. Nhiều người hành trì 21 ngày chia sẻ rằng sau một thời gian,
họ cảm nhận rõ ràng. Khi lòng từ bi dâng trào, mọi sân hận, mọi oán giận tự nhiên giảm đi. Khi biết ơn, tâm không còn so đo, tính toán, mà mở ra một không gian rộng lớn của bình an và hạnh phúc. Đây chính là kết quả không ngờ, một phép màu nội tâm mà chỉ sự kiên trì hành trì, kết hợp với lòng từ và tâm biết ơn mới có thể tạo ra. Đại chúng thân mến, hãy nhìn lại chính mình. Khi ta biết ơn, ta trân trọng từng hơi thở, từng khoảnh khắc, từng mối quan hệ. Khi lòng từ bi nảy nở, ta thấy người khác không còn là đối tượng để trách móc hay phán xét, mà là những chúng sinh cùng đồng hành trên con đường khổ và vui của cuộc đời. Và điều kỳ diệu là tâm từ bi và biết ơn càng lớn, thế giới xung quanh càng trở nên dịu dàng, thuận duyên xuất hiện và mọi chuyện tưởng khó khăn bỗng hóa ra cơ hội để thực hành chánh niệm, từ bi và lòng biết ơn. Nếu ngay lúc này, đại chúng cảm nhận được một sự rung động nhẹ nhàng, một ánh sáng dịu dàng trong tâm, tôi xin mời đại chúng nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để tiếp tục đồng hành trên hành trình 21 ngày hành trì kinh Địa Tạng. Nuôi dưỡng lòng từ bi, gieo hạt giống biết ơn và từng bước thấy đời sống mình trở nên nhẹ nhàng, an nhiên và tràn đầy hạnh phúc chân thật. Đại chúng thân mến, chúng ta cùng tiếp tục với phần 7, giảm bớt tai ách, tăng trưởng phước lành. Phần Pháp giúp mỗi chúng ta thấy rõ rằng hành trì kinh Địa Tạng không chỉ thanh tịnh thân, khẩu, ý hay soi dọi nội tâm, mà còn mở ra những kết quả thực tế trong đời sống, tai ách dần giảm bớt, phước lành tự nhiên tăng trưởng và tâm an nhiên hơn. Khi đại chúng kiên trì hành trì từng ngày, từng câu kinh, từng hơi thở tỉnh thức, năng lượng từ bi và trí tuệ mà Địa Tạng Vương gieo rắc sẽ soi chiếu lên từng khía cạnh trong đời sống, giúp giảm bớt những điều không may, những khó khăn tưởng chừng không thể tránh. Nhiều người hành trì chia sẻ rằng những cơn đau nhẹ thuyên giảm, những chuyện xui xẻo hàng ngày bỗng nhiên dịu lại và quan trọng hơn, tâm không còn bị sợ hãi vô cớ chi phối. Đây là kết quả của sự thay đổi nội tâm. Khi tâm bớt loạn động, bớt sân hận, bớt oán giận thì năng lượng tiêu cực xung quanh cũng giảm và phước lành tự nhiên chảy vào đời sống. Tăng trưởng phước lành không phải là phép màu bên ngoài, mà là kết quả từ việc tâm đã chuyển hóa. Khi thân, khẩu, ý được tịnh hóa, khi lòng từ bi và tâm biết ơn nảy nở, thì mọi hành động thiện xuất phát từ tâm sẽ tạo ra phước đức. Mỗi cử chỉ nhẹ nhàng, mỗi lời nói chân thành, mỗi việc làm tốt, dù nhỏ nhặt đều là những hạt giống phước lành được gieo vào đời sống. Khi gieo đủ, phước lành dần lớn lên, xuất hiện trong cuộc sống dưới nhiều hình thức, sức khỏe tốt hơn, gia đình hòa hợp hơn, công việc thuận lợi hơn và tâm ta nhẹ nhàng, an nhiên hơn. Điều đặc biệt là khi tai ách giảm bớt và phước lành tăng trưởng, đại chúng sẽ nhận ra một chân lý quan trọng: cuộc đời không hoàn toàn do may rủi, mà là sự phản chiếu của nghiệp và tâm mình. Những khó khăn tưởng chừng bất công, những thử thách tưởng chừng bất khả, khi nhìn bằng con mắt tỉnh thức, hóa ra là cơ hội để rèn luyện tâm, gieo nhân thiện và tạo ra phước lành bền vững. Hành trì kinh Địa Tạng trong 21 ngày, từng câu kinh, từng hơi thở chính là phương tiện để soi dọi, điều chỉnh và tạo nền tảng cho sự thuận duyên trong đời sống. Đại chúng ơi, hãy thử nhìn lại chính mình. Khi tâm bớt sợ hãi, bớt lo âu, bớt sân hận và tâm biết gieo hạt thiện, mọi điều bất lợi dần giảm, mọi phước lành tự khởi. Đây là kết quả mà nhiều người không ngờ tới khi bắt đầu hành trì, và chính sự kiên trì, lòng chân thành, từ bi, biết ơn đã tạo nên kết quả kỳ diệu này. Nếu đại chúng cảm nhận được năng lượng bình an, phước lành và sự nhẹ nhàng đang lan tỏa trong tâm, tôi xin mời quý vị nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để tiếp tục đồng hành trên hành trình 21 ngày hành trì kinh Địa Tạng. Để mỗi ngày đều là một bước gieo hạt thiện, giảm bớt tai ách, tăng trưởng phước lành và thấy đời sống trở nên an nhiên, từ bi và tràn đầy năng lượng tích cực. Đại chúng thân mến, chúng ta tiếp tục với phần 8, tụng kinh giúp soi dọi những nơi tối tăm nhất trong tâm, một phần pháp vô cùng quan trọng. Bởi 21 ngày hành trì kinh Địa Tạng không chỉ mang lại an lạc bên ngoài, mà còn là hành trình soi chiếu sâu thẳm bên trong nội tâm, nơi nhiều cảm xúc bị chôn giấu, nhiều hối hận và đau khổ âm thầm tồn tại. Khi đại chúng kiên trì ngồi trước kinh, chắp tay và tụng từng câu từng chữ, ánh sáng từ bi của Địa Tạng Vương len lỏi vào từng góc khuất trong tâm. Những nơi mà chúng ta tưởng rằng đã quên hay che giấu kỹ càng, sự sợ hãi, nỗi hối hận, những lỗi lầm chưa giải quyết, những tổn thương từ quá khứ đều dần được soi sáng. Đây không phải là sự soi xét nhằm buộc tội hay trừng phạt, mà là sự soi dọi từ bi, giúp chúng ta nhận ra, thấu hiểu và từ từ buông bỏ. Mỗi câu kinh như một ngọn đèn, soi sáng từng ngóc ngách tâm,
giúp ta nhìn thấy rõ mọi cảm xúc, mọi suy nghĩ và từng bước chuyển hóa chúng từ phiền não sang an lạc. Nhiều người hành trì chia sẻ rằng trong những ngày đầu, khi đối diện với tâm mình, họ cảm thấy khó chịu, bối rối, thậm chí đau khổ. Nhưng khi tiếp tục tụng kinh, lòng chân thành và sự kiên trì giúp họ không né tránh mà dám nhìn thẳng vào bản thân. Và điều kỳ diệu xảy ra, nỗi buồn dần tan, hối hận dần lắng xuống, sân hận, oán giận không còn chi phối, nhường chỗ cho sự thanh thản, bình an và từ bi. Đây là trải nghiệm quan trọng mà nhiều người không ngờ tới khi mới bắt đầu hành trì. Ánh sáng từ bi soi rọi nơi tối tăm nhất, và trong ánh sáng ấy, tâm trở nên nhẹ nhàng, tự do và sáng tỏ. Hành trì tụng kinh cũng giúp đại chúng nhận ra rằng mọi cảm xúc tiêu cực, mọi bóng tối trong tâm không phải là kẻ thù, mà là những cơ hội để ta thực hành chánh niệm và chuyển hóa. Khi thấy rõ nỗi sợ, thấy rõ hối hận hay tiếc nuối, ta có thể nhìn chúng bằng ánh sáng tỉnh thức, không còn bị cuốn theo, không còn phản ứng một cách mù quáng. Đây chính là bước đầu tiên để xây dựng một nội tâm bền vững, nơi mọi hạnh phúc và an nhiên không phụ thuộc vào hoàn cảnh bên ngoài mà được nuôi dưỡng từ bên trong. Đại chúng ơi, hãy tưởng tượng mỗi ngày hành trì là một chuyến đi vào chính tâm mình. Những nơi tối tăm tưởng như bất khả xâm phạm, giờ đây được soi rọi từng chút một, được lau rửa bằng lòng chân thành, bằng từng câu kinh, từng hơi thở tỉnh thức. Khi ánh sáng từ bi chiếu đến, mọi phiền não, mọi cảm xúc bị kìm nén, mọi ký ức đau thương đều được chữa lành, và ta bắt đầu nhận ra con người thật của mình, bình an, từ bi và sáng tỏ. Nếu đại chúng cảm nhận được sự rung động, ánh sáng từ bi đang len lỏi trong tâm, tôi xin mời quý vị nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Để mỗi ngày tiếp tục được nhắc nhở và hướng dẫn, để tụng kinh không chỉ là lời đọc, mà là ánh sáng soi rọi mọi góc tối trong tâm. Để từng hơi thở, từng câu kinh, từng phút giây đều trở thành nhân duyên cho sự bình an và trí tuệ nội tại. Đại chúng thân mến, chúng ta tiếp tục với phần 9 đến 21 ngày là mở đầu, không phải kết thúc. Phần Pháp nhắc nhở mỗi người rằng 21 ngày hành trì kinh Địa Tạng là một khởi đầu đầy ý nghĩa. Một cánh cửa mở ra hành trình dài hơn, sâu hơn, nơi mà chuyển hóa nội tâm và trưởng thành tâm linh không dừng lại chỉ sau 3 tuần. Khi đại chúng kiên trì hành trì từng ngày, từng câu kinh, từng hơi thở tỉnh thức, ta sẽ nhận ra rằng 21 ngày không phải là một điểm đích mà là một nền tảng. Đây là khoảng thời gian để thanh tịnh tâm, thiết lập năng lượng tích cực và gieo những hạt giống thiện lành bền vững. Nhiều người khi kết thúc 21 ngày ban đầu cảm thấy nhẹ nhàng, bình an và thậm chí ngạc nhiên về sự thay đổi trong tư duy, cảm xúc và cách nhìn cuộc đời. Nhưng điều quan trọng mà Địa Tạng Vương muốn nhắn nhủ là đây chỉ là bước mở đầu, là tiền đề để tiếp tục hành trình dài. Nơi mà sự kiên trì, lòng chân thành và sự tỉnh thức phải được duy trì để hạt giống thiện lành nảy mầm, trưởng thành và đơm hoa kết trái. Trong suốt 21 ngày, đại chúng đã học cách lắng nghe tâm, nhìn thấy sự thay đổi từng ngày, nhận ra mối liên hệ giữa hành động, lời nói và ý nghĩ với kết quả thực tế trong đời sống. Nhưng sự thay đổi này chưa dừng lại. Nếu dừng lại, tâm dễ rơi vào thói quen cũ, năng lượng tích cực chưa đủ sâu và các phiền não vẫn có thể quay trở lại. Vì vậy, 21 ngày là mở đầu, là nền tảng, là cánh cửa để bước tiếp vào những ngày hành trì tiếp theo, nơi mà mỗi ngày là một cơ hội để nuôi dưỡng trí tuệ, từ bi, lòng biết ơn và hạnh phúc nội tâm. Đại chúng hãy tưởng tượng 21 ngày như việc chuẩn bị đất màu mỡ để gieo hạt. Nếu chỉ gieo mà không chăm sóc tiếp, hạt có thể nảy mầm nhưng sẽ không phát triển toàn diện. Nhưng khi tiếp tục hành trì, khi tiếp tục gieo và tưới tẩm bằng lòng chân thành, từng câu kinh, từng hơi thở tỉnh thức, hạt giống thiện lành nảy mầm, lớn lên, lan tỏa và kết quả sẽ vượt ngoài mong đợi. Đây là điều mà nhiều người gọi là kết quả không ngờ, sự bình an, trí tuệ và sự thanh tịnh lan tỏa không chỉ trong bản thân mà còn trong môi trường sống xung quanh. Đại chúng thân mến, hãy nhìn lại chính mình, những thay đổi nhỏ trong hành vi, lời nói, cảm xúc và cách nhìn cuộc đời sau 21 ngày chỉ là khởi đầu. Hành trình thực sự là tiếp tục duy trì, nuôi dưỡng và thắp sáng năng lượng từ bi, trí tuệ và bình an trong từng phút giây. Khi ta không ngừng hành trì, mỗi ngày trở thành cơ hội để soi rọi nội tâm, chuyển hóa phiền não và thấy rõ con người thật của mình, một tâm an nhiên, từ bi và sáng tỏ. Nếu ngay lúc này, đại chúng cảm nhận được niềm hứng khởi để tiếp tục bước chân trên hành trình này, tôi xin mời quý vị nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi ngày đều là một cơ hội gieo hạt thiện lành, thắp sáng trí tuệ và bình an
và để 21 ngày đầu tiên trở thành nền tảng vững chắc cho một hành trình dài, đầy năng lượng tích cực, từ bi và hạnh phúc nội tâm. Đại chúng thân mến, chúng ta cùng bước vào phần 10, điều không ngờ chính là thấy lại con người thật của mình, phần cuối cùng, nơi mọi bài pháp được kết tinh. Nơi mà 21 ngày hành trì kinh Địa Tạng đem lại một kết quả sâu sắc và bất ngờ mà nhiều người chưa từng nghĩ tới. Sự bình an, an nhiên và nhận ra chính con người thật của mình nằm ngay trong từng phút giây tụng kinh, trong từng hơi thở tỉnh thức, không ở đâu xa mà chính ngay nơi nội tâm. Trong suốt hành trình 21 ngày, đại chúng đã trải qua những bước quan trọng, thanh tịnh thân, khẩu ý, nuôi dưỡng lòng từ bi và tâm biết ơn, hiểu sâu về nhân quả, chuyển hóa nghiệp từ bên trong và soi rọi những góc tối trong tâm. Mỗi bước đều gieo hạt giống thiện lành, nhưng điều đặc biệt, điều không ngờ chính là khi ta ngồi trước kinh với lòng chân thành, từng câu từng chữ vang lên không chỉ là âm thanh mà là cánh cửa mở ra sự nhận thức sâu sắc về chính bản thân mình. Ta nhìn thấy mình không còn bị sân hận, lo âu, sợ hãi chi phối, không còn những phiền muộn vô cớ, mà là tâm an nhiên, sáng tỏ, bình thản như một tấm gương soi rọi mọi cảnh vật nhưng không bị vấy bẩn bởi chúng. Nhiều người hành trì kể rằng họ đã từng tìm kiếm hạnh phúc bên ngoài, mong cầu may mắn, mong cầu thuận duyên, nhưng tất cả đều thoáng qua, không bền vững. Chỉ khi tụng kinh Địa Tạng với lòng chân thành, mỗi câu kinh, mỗi hơi thở tỉnh thức là một phép màu nội tâm, họ mới nhận ra bình an không phải là thứ ở bên ngoài, mà là thứ có sẵn ngay trong từng phút giây, ngay nơi tâm mình. Sự chuyển hóa không nằm ở phép màu kỳ diệu nào khác, mà ở chính sự chân thành, ở sự kiên trì, ở việc ta dám nhìn thẳng vào nội tâm, soi chiếu, rèn luyện và yêu thương chính mình. Điều không ngờ còn là nhận ra rằng con người thật của mình luôn tồn tại, chỉ là bị lớp bụi phiền não, sân hận, lo âu và phiền muộn che phủ. Khi 21 ngày hành trì giúp ta tháo bỏ từng lớp bụi ấy, ta thấy lại chính mình, nhẹ nhàng, trong sáng, từ bi và sáng suốt. Tâm không còn bị ràng buộc bởi quá khứ hay lo lắng cho tương lai, mà sống trong giây phút hiện tại, tràn đầy năng lượng tích cực và an nhiên. Đây là món quà tuyệt vời mà Địa Tạng Vương trao cho mỗi người, sự trở về với bản ngã chân thật, sự bình an nội tại và sự tự do thực sự trong tâm. Đại chúng thân mến, 21 ngày hành trì không chỉ là thử thách, không chỉ là nhiệm vụ, mà là một hành trình của chính trái tim, nơi từng hơi thở, từng câu kinh, từng phút giây tỉnh thức dẫn dắt ta trở về với bản thân, với an nhiên, với trí tuệ và từ bi. Khi con người thật của chúng ta được thấy lại, mọi phiền não, mọi sợ hãi, mọi bất an đều tan biến, nhường chỗ cho sự bình thản và hạnh phúc chân thật. Và nếu ngay lúc này, đại chúng cảm nhận được sự rung động, sự bình an và ánh sáng nội tâm đang lan tỏa, tôi xin mời quý vị nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để tiếp tục đồng hành, để mỗi ngày hành trì là một bước đi vào con người thật. Gieo hạt thiện lành soi rọi tâm và nuôi dưỡng an nhiên, từ bi và trí tuệ trong từng phút giây của cuộc đời. Hãy để 21 ngày hành trì này không chỉ là một chặng đường, mà là cánh cửa mở ra một đời sống mới, nơi mà chính đại chúng trở thành ánh sáng cho chính mình và cho thế giới xung quanh.